Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với ngôi nhà của mình. Mình chuyển về đây thì cũng 3 tháng rồi và giờ thì mới tạm hoàn thiện các góc decor để quay house tour cho mọi người. Vì sắp tới thì mình sẽ chuyển qua decor Giáng sinh, mình cũng sẽ có quay lại vlog đó, vậy nên là mọi người nhớ xem nha. Đầu tiên khi bước vào nhà mình thì sẽ nhìn thấy ngay khu vực phòng khách với cả khu bếp thông nhau. Ở đối diện bếp thì mình có để một kệ tủ khá là to, chứa đồ cần thiết khi ra ngoài hoặc là đồ tiện cho căn bếp. Trên kệ thì có treo một cái gương để tiện chỉnh trang lại trước khi chúng mình đi ra ngoài này. Trên bàn thì mình có để máy pha cà phê, máy xông tinh dầu, nến thơm, nước hoa và một vài thỏi son high-end. Bên dưới thì sẽ là nơi mà mình để bát đĩa, các loại cốc mà mình ít dùng tới á. Ngoài ra thì mình sẽ để luôn nồi cơm với cả nồi chiên không dầu ít dùng vào tủ cho căn bếp của mình được gọn gàng hơn. Đây thì là con xi măng đang ngồi trên cái bàn picnic mà mình mua ở Winsum và mình dùng luôn nó thành thùng chứa đồ cũng khá là tiện. Hệ tủ quanh bếp thì khá nhiều, vậy nên là mình để được khá là nhiều đồ ở trong này. Ở bên dưới thì mình dùng 3 ngăn để chứa giày mà mình hay đi. 3 ngăn bên trên thì mình sẽ để linh tinh đồ lặt vặt cho bếp này. Căn bếp này thì kiểu rộng lắm ý, có rất nhiều tủ luôn nên là mình không thể nào mà quay hết cho mọi người được, tại vì bên trong có rất là nhiều ngăn trông bừa bộn ý. Vậy nên là những ngăn nào gọn gàng thì mình quay cho mọi người xem thôi nha. I can't tell if this love is an illusion, leading me from what I should be choosing. Is this fantasy or reality? If it's meant to be, it shouldn't be confusing. What's it gonna be? Late nights at the lake, stars shining through the trees, or driving home alone, tears running down your cheek. I don't wanna blame you, but this one ain't on me. What's it gonna be? How do you know when you talk to me that I'm still the man that you saw in your dreams, that I'm still the man that you want me to be? Cause I don't feel like a man to me. Và khoe cho mọi người luôn cái nồi chiên không dầu mình mới mua của Sharp. Em này thì nhỏ gọn, tiện dùng và khá là hợp lý cho người sống một mình như mình. Có dung tích là 5 lít này, công suất là 1450W. Lúc nãy thì mình có test thử chiên xúc xích và mình thấy rất ok nha. Để một lúc thì nhìn xúc xích bị xìu xuống, chứ lúc mới chiên xong thì nhìn siêu hấp dẫn luôn. Cách sử dụng của bạn này thì rất là dễ, ở trên đã có hướng dẫn rất là chi tiết bằng tiếng Việt nên là dễ dùng lắm luôn. Black Friday thì đang có sale lớn của Sharp, vậy nên là mọi người tranh thủ mua nha. Bên dưới thì mình có để cả link voucher cho mọi người có thể mua sắm trong ngày hôm nay ở Lazada. My heart is in a place I've never seen. Rose petals on the floor beneath your feet. Your little flame inside and watch me burn. And throw away the trust I thought you'd earned. I'm tired of getting hurt, so it's my turn. I hope that you learn. Đây là chiếc tủ lạnh 2 ngăn của chủ nhà có sẵn, để được siêu nhiều đồ so với chiếc tủ lạnh cũ của mình nên là mình rất là thích em nó. What's it gonna be? How do you know when you talk to me that I'm still the man that you saw in your dreams, that I'm still the... Em gái Pipi của mình nè. Góc phòng khách thì thực ra mình vẫn chưa ưng lắm đâu. Nhìn ở ngoài thì sẽ thấy xinh hơn khi quay lên video, tại vì mình không thích cái tivi của nhà mình lắm ý. Sắp tới thì sẽ có một chút thay đổi. Mọi người nhớ xem vlog Giáng sinh của mình nha. Was our love a victim of circumstance? Is it enough? Did we ever have a chance? I can't tell if this love is an illusion, leading me from what I should be choosing. Is this fantasy or reality? If it's meant to be, it shouldn't be confusing. What's it gonna be? Ban công này thì cũng khá nhỏ so với nhà cũ của mình. Tuy nhiên thì vẫn để vừa một chiếc ghế chill của mình, một chiếc bàn picnic mua của nhà Winsum cũng khá là xinh. Winsum thì là một shop mà mình rất hay mua đồ decor trên Shopee, Lazada hoặc là
Instagram. that I'm still the man that you want me to be, 'cause I don't feel like a man to me. Khu vực làm việc của mình thì cũng khá đơn giản với chiếc bàn màu tím lượn sóng, một chiếc iMac và một chiếc ghế đù êm để thoải mái ngồi edit vài tiếng. Bên cạnh đó thì mình decor luôn vài góc để làm background quay video, ví dụ như là có một chiếc gương lượn sóng màu trắng này, một kệ lò sưởi và một chiếc kệ trưng bày các món đồ bên cạnh cái WC chung. Và mình sử dụng cái WC chung đó làm nhà kho luôn, tại vì mình không có muốn phí một phòng decor nào cả để sử dụng chỉ kiểu để làm nhà kho ấy, như thế rất là phí phạm. Think about it all. The woman across me, she's wearing a trench coat, a bouquet of roses. I wonder what they're for. A candlelit dinner, a date in the park, a night at the theater, or love in the dark. I don't know where she's going. I don't even know her name. I don't know if her life has been a breeze or hurricane. I don't know if he loves her or if loving him is pain. But I do know that our fates have intertwined for a moment on a train. Almost at the downtown stop. I'm already late, but I don't wanna get up. Outside the city's painted gray, but in here a vivid world is on display. The man behind me, he carries a suitcase, a custom cut suit, but shadows on his face. Was it just a bad day? Will he laugh when he gets home? Or did it all go astray? And now he sleeps alone. I don't know where he's going. I don't even know his name. I don't know if his life has been a breeze or hurricane. I don't know if he's happy or if all he knows is pain. But I do know that our fates have intertwined for a moment on a train. How many timelines collide inside these walls? How many good times and tear-soaked phone calls? Decades of living, a multiverse ballet. But the earth just keeps spinning, and tomorrow all of these seats will be filled with new faces. Anyway, they won't know where I'm going. They won't even know my name. They won't know if my life has been a breeze or hurricane. They won't know that I sit here writing verses of their pain. But they will know that our fates have intertwined for a moment on a train. Giờ thì chúng mình tới với phòng ngủ master nha. Trong phòng thì sẽ có nhà tắm riêng. Nhà tắm thì cũng nhỏ và không có decor gì, vậy nên là mình cũng quay qua thôi. Trong phòng ngủ thì mình có một bàn làm việc nhỏ với chiếc laptop và để luôn cả máy xông tinh dầu, đèn ngủ ở trên bàn luôn. Trong ngăn kéo thì mình sẽ để các món đồ liên quan đến skincare cho da mặt và body. Đây thì là chiếc giường siêu êm của mình. Khoe luôn cho mọi người bộ chăn ga gối mình mới mua của nhà Sin Bedding nha. Chăn ga gối nhà mình thì đều mua ở đây. Và bộ này thì là dành cho mùa đông, nằm siêu êm, siêu ấm, chất lông mịn nên là ngủ thích lắm luôn ý.
Bàn make up thì sẽ khá rộng bởi vì mình có quá là nhiều đồ make up. Mình phân chia đồ theo từng ngăn, ví dụ như là có ngăn cho phần nền này, có ngăn cho phấn mắt, phấn má, ngăn cho kẻ mày, mascara vân vân, để tiện dễ tìm đồ hơn mỗi khi mà mình make up. Ngoài ra thì mình có một kệ khá là to nữa để khá son của mình. Có một ngăn mình sử dụng để máy làm tóc này. Và mình phân chia son thì theo ngăn son Việt, ngăn để son Trung và ngăn để son Hàn. Và một ngăn dành riêng cho hãng son mình yêu thích nhất, đó chính là Roman. Phân chia như này thì mình cũng thấy khá là dễ để tìm son á. Tủ quần áo trong phòng này thì mình sẽ để riêng đồ mùa đông, chăn ga và một vài chiếc túi. Ở bên dưới thì sẽ có các loại khăn tắm, áo tắm để tiện mỗi khi mình tắm sẽ lấy luôn ở trong phòng. Và căn phòng cuối cùng là shooting room. Phòng này thì như kiểu một cái studio nhỏ, vì đây là một căn phòng ngập nắng luôn. Mình rất là hay vào đây để quay video. Mình cũng set up một góc làm việc nho nhỏ trong phòng cho iPad và một chiếc piano màu trắng siêu xinh của mình ở cạnh đó, một chiếc ghế đung đưa để thư giãn và một chiếc bàn để trưng đồ. Cạnh đó thì có một chiếc gương siêu to khổng lồ mình mới DIY lại. And I like that, it's obvious that you're the last. Everyone knows where I match. Baby, look at the contrast. And I'm aware if I'm never a millionaire that you would never really care. Cause I know that you'll be right there, I know you care. And we will never really be perfect, but girl, I know you deserve it. So I will always be working and learning. Ngoài ra một hệ tủ lớn trong phòng này thì là nơi mình để bộ sưu tập album K-pop của mình. Đây chỉ là thành quả sau vài tháng đu K-pop và giờ thì mình cũng đã không có mua nhiều album như trước rồi. But I know that you won't disappear, and I don't care if you're not a millionaire. Baby, what we have is rare. I won't let anything take away what we have.
Quần áo bên tủ này thì mình sẽ để đồ hè này, hoặc là những món đồ mỏng mỏng, đồ ngủ, váy vóc các thứ. I need a little space. Nothing, nothing, nothing. Everything will fall into place. You think that you are fine. Just give you time. Just know that you are still mine. Piece of mine. You give me that all the time. You give me that all the time. Cuối cùng thì mình sẽ quay cho mọi người phiên bản buổi tối ở nhà mình nha. Rất là chill đúng không nào? Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Và mọi thông tin, tất cả những sản phẩm mà mình decor mà có thể mua được, có link ấy, thì mình sẽ để dưới phần mô tả cho mọi người tham khảo nha. Giờ thì bye bye và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau. Bye bye!